Bạn ngủ đủ 8 tiếng, ăn uống lành mạnh, nhưng vẫn thức dậy với gương mặt trông đầy mệt mỏi. Biểu cảm nặng nề, thiếu sức sống trong gương thường không liên quan đến lịch ngủ của bạn. Biểu đồ này cho thấy nguyên nhân sinh học thực sự: sụp mí mắt. Khi chúng ta già đi, các mô liên kết và cơ quanh mắt dần mất đi độ đàn hồi. Theo nghiên cứu của tiến sĩ Richard J. Warren, sau tuổi 40, các nhóm cơ nhỏ trên khuôn mặt sẽ mất khoảng 1,5% sức mạnh mỗi năm nếu không được kích hoạt thường xuyên. Để ngăn chặn sự suy giảm đó, bạn cần chủ động kích thích các cơ này. Chúng ta sẽ đưa khuôn mặt vào một liệu trình vật lý trị liệu, một phòng gym chuyên biệt cho mắt mà bạn hoàn toàn có thể thực hiện tại nhà. Trước khi chạm vào mặt, vệ sinh là điều bắt buộc. Vùng da quanh mắt là khu vực mỏng manh nhất trên cơ thể. Hãy rửa tay thật kỹ bằng xà phòng và nước để tránh đưa vi khuẩn vào vùng này. Khi bạn áp dụng cùng một nguyên tắc cơ học như lúc tập tạ cho cơ thể lên các mô cơ trên khuôn mặt, bạn sẽ buộc những sợi cơ đã teo yếu phải thức tỉnh, tái tạo và nâng phần da chảy xệ lên một cách tự nhiên. Hình minh họa giải phẫu này cho thấy cơ nâng mi, levator muscle. Giải cơ nhỏ này nằm ngay phía trên mắt và chịu trách nhiệm nâng mí mắt hàng nghìn lần mỗi ngày. Bước 1. Kích hoạt cơ nâng mi. Nâng chân mày cao nhất có thể, như thể bạn đang cực kỳ ngạc nhiên. Giữ nguyên vị trí đó rồi từ từ nhắm mắt lại. Giữ căng trong 5 giây rồi thả lỏng. Màn hình chia đôi này minh họa lỗi biểu cảm phổ biến nhất. Mục tiêu là cô lập chính xác nhóm cơ cần tập, nâng chân mày trong khi giữ trán mượt và hàm hoàn toàn thư giãn. Nếu bạn nhăn mặt hoặc gồng các cơ khác trên khuôn mặt thì bài tập sẽ mất tác dụng. Bước 2. Tạo lực cản. Nhắm mắt lại và đặt 2 đầu ngón tay nhẹ lên mí mắt trên. Sau đó, cố gắng mở mắt rộng rãi, chống lại lực ép từ các ngón tay. Bạn sẽ cảm thấy mí mắt hơi rung nhẹ khi cơ cố gắng nâng lên. Nếu cảm thấy áp lực trực tiếp lên nhãn cầu, nghĩa là bạn đang ấn quá mạnh, hãy giảm lực xuống. Việc buộc cơ nâng mi nhỏ bé phải chống lại lực cản bên ngoài sẽ tạo ra nhu cầu cơ học cần thiết. Đó chính là tín hiệu sinh lý giúp các sợi cơ khỏe hơn và săn chắc hơn theo thời gian. Bước 3. Giải phóng căng thẳng tích tụ. Đặt ngón trỏ nằm ngang dưới chân mày. Hình minh họa này cho thấy hướng kéo lên mà bạn cần thực hiện. Đẩy nhẹ phần da lên phía trên, giữ nguyên rồi từ từ nhắm mắt lại. Hít một hơi thật sâu để giải phóng áp lực tích tụ do nhìn màn hình suốt cả ngày. Bước 4. Bài tập 2 trong 1. Bài tập này tác động đến nhóm cơ vòng quanh mắt. Mở mắt to nhất có thể và giữ trong 5 giây. Sau đó nhắm mắt chặt trong 5 giây tiếp theo. Luân phiên giữa hai trạng thái cực đại này. Phần cuối của bước 4 là chớp mắt nhanh trong 30 giây. Hãy chớp mắt liên tục nhanh nhất có thể để tăng tuần hoàn máu tại chỗ. Việc luân phiên giữa căng cơ cực đại và chuyển động nhanh giúp đẩy lượng máu trì trệ ra khỏi các mao mạch, đồng thời đưa dòng tuần hoàn mới đến khu vực và hỗ trợ quá trình dẫn lưu. Bước 5. Dẫn lưu vùng mắt. Nếu hệ thống bạch huyết hoạt động kém, chất thải chuyển hóa và dịch dư thừa sẽ tích tụ quanh mắt, khiến khuôn mặt trông sưng nặng và mệt mỏi. Trong bước massage này, bạn bắt buộc phải dùng ngón áp út vì đây là ngón tạo lực nhẹ nhất, giúp bảo vệ vùng da mỏng manh khỏi bị kéo giãn hoặc tổn thương. Sơ đồ này cho thấy đường massage chính xác. Bắt đầu từ khóe mắt trong, di chuyển vòng ra phía đuôi mắt rồi kéo xuống phía dưới để dẫn lưu dịch. Dùng đầu ngón tay gõ nhẹ từ thái dương dọc xuống xương gò má. Bước 6. Tăng độ linh hoạt của nhãn cầu. Nhìn lên cao nhất có thể rồi nhìn xuống sàn. Tiếp theo, nhìn sang phải hết mức rồi sang trái hết mức. Màn hình chia đôi này cho thấy yêu cầu bắt buộc của bài tập. Cổ và đầu phải giữ cố định hướng thẳng về phía trước. Nếu bạn quay đầu theo hướng nhìn, các cơ mắt sẽ không được kích hoạt đúng cách.
Việc chủ động giải phóng tắc nghẽn dịch và kéo giãn phạm vi chuyển động của nhãn cầu đến giới hạn tối đa sẽ giúp khuôn mặt lấy lại vẻ tỉnh táo và sắc nét. Cơ thể cần thời gian để thích nghi. Bạn nên duy trì bài tập mỗi ngày từ 4 đến 6 tuần trước khi thấy những cải thiện đầu tiên và cần vài tháng để xuất hiện thay đổi rõ rệt về cấu trúc. Giống như tập luyện trong phòng gym, sự kiên trì quyết định kết quả. Một thói quen nhẹ nhàng mỗi ngày sẽ mang lại hiệu quả bền vững, trong khi kéo giãn quá mạnh một lần mỗi tuần có thể gây tổn thương. Mặc dù các động tác này hỗ trợ cải thiện tình trạng chảy xệ do tuổi tác, nhưng một số dấu hiệu cần được can thiệp y tế ngay lập tức. Mí mắt đột nhiên sụp mạnh, song thủy, nhìn đôi, đau đầu dữ dội, yếu cơ phát mặt toàn thân. Nếu xuất hiện bất kỳ dấu hiệu cảnh báo nào ở trên, hãy tầng tập ngay lập tức và đến gặp bác sĩ để loại trừ các vấn đề sức khỏe tiềm ẩn nghiêm trọng. Dành vài phút mỗi ngày cho chuỗi bài tập này chính là xây dựng nền tảng chăm sóc bản thân lâu dài, giúp đôi mặt khỏe mạnh, linh hoạt và đầy sức sống khi tuổi tác tăng lên.